Trong video này, tôi sẽ nói cho bạn biết 7 nguyên tắc của người giàu trong cuốn sách nổi tiếng Cha giàu, cha nghèo. Cùng với đó là 10 bước bắt đầu để bạn có thể trở nên giàu có. Tác giả cuốn sách Cha giàu, cha nghèo là Robert Kiyosaki. Ông có 2 người cha. Cha đẻ của ông là một người học hành giỏi giang. Ông hoàn thành chương trình đại học chỉ trong 2 năm, học thạc sĩ, tiến sĩ tại các trường đại học uy tín số 1 ở Hawaii. Nhưng ông luôn nghèo túng và phải vật lộn với những chi tiêu trong cuộc sống. Còn người cha nuôi, vốn là cha của bạn thân và là cố vấn tài chính cho ông, thì chưa hoàn thành lớp 8, nhưng đã trở thành một trong những người giàu có nhất vùng với khối tài sản hàng chục triệu đô. Người cha giàu đã dạy cho Robert những bài học quý giá về kiếm tiền và giúp ông trở thành một trong những triệu phú đô la có ảnh hưởng lớn trên thế giới. Nếu như bạn không có một người cha giàu có, bạn vẫn có thể học những nguyên tắc làm giàu từ Robert và người cha giàu của ông trong video này. Đây là VN Investor, kênh kiến thức về thông tin đầu tư tài chính chứng khoán. Áp dụng các nguyên tắc và suy nghĩ của các tỷ phú chứng khoán, tôi đã quản lý danh mục chứng khoán có hiệu quả vượt trội so với thị trường. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ ngay với bạn những thông tin thú vị này. Hãy đăng ký kênh của VN Investor và xem tiếp nhé. Nguyên tắc thứ 1. Những người giàu không làm việc vì tiền. Hãy xem, đây là Huy. Anh ta dành từng giờ mỗi ngày làm việc kiếm tiền. Huy chán ghét cuộc sống và tự hỏi bản thân tại sao mình không thể giàu lên. Còn đây là Nam. Thu nhập của Nam cũng chỉ bằng Huy, nhưng Nam dành phần lớn thời gian để thu thập tài sản cho mình, và các tài sản này lại sinh ra tiền cho anh ấy. Bài học ở đây là những người giàu không đánh đổi thời gian cho tiền bạc, mà họ dùng nó để tìm kiếm các tài sản sinh ra tiền cho mình. Robert nói, hầu hết thời gian, cuộc đời sẽ không nói cho bạn biết phải làm gì. Nó sẽ ném bạn vào những hoàn cảnh khó khăn khác nhau, và thường mỗi một cú ném đó là một lần cuộc đời đang cố gắng nói với bạn, hãy tỉnh dậy đi. Nếu như bạn muốn trở nên giàu có, bạn phải biết rằng con người bị chi phối bởi 2 thứ cảm xúc. Đó là sự sợ hãi và lòng tham. Thật kỳ lạ là nhiều người nói rằng họ không quan tâm đến tiền, nhưng họ vẫn làm việc 8 đến 10 tiếng một ngày chỉ để cố gắng tăng thu nhập. Sự sợ hãi không có tiền buộc họ phải làm việc, nhưng sau đó lại chi tiêu nhiều hơn vì không thể kiểm soát bản thân. Họ cứ luẩn quẩn trong vòng quay làm việc ngày càng chăm chỉ hơn và cũng chỉ để tiêu ngày càng nhiều tiền hơn. Thay vì để đam mê dẫn dắt, họ để nỗi sợ hãi điều khiển và vướng mãi mãi vào cạm bẫy này của cuộc đời. Nguyên tắc thứ 2, bạn phải có kiến thức về tài chính. Điều quan trọng không phải là bạn làm được bao nhiêu tiền, mà là bạn giữ được bao nhiêu tiền ở lại. Bạn có biết những người giàu thường tích trữ tài sản, trong khi những người nghèo và trung lưu thường tích trữ những tiêu sản mà họ tưởng rằng đó là tài sản. Để có thể trở nên giàu có hơn, bạn cần phải hiểu rõ sự khác biệt giữa một tài sản và một tiêu sản. Một tài sản sẽ mang lại cho bạn tiền, trong khi một tiêu sản sẽ lấy tiền của bạn đi. Giả sử bạn có một căn nhà, nhưng nó tiêu tốn của bạn mỗi tháng 10 triệu thì đó là một tiêu sản. Còn nếu nó mang lại cho bạn 10 triệu mỗi tháng thì đó là một tài sản. Người nghèo thường mua những món đồ vượt quá khả năng kiếm tiền của họ và thường xuyên vay nợ để làm điều đó. Họ mắc nợ vào thẻ tín dụng, khoản vay nợ ngân hàng. Những tiêu sản này bòn rút và làm dòng tiền của họ nghèo đi mỗi ngày. Sự thiếu hiểu biết về tài chính là lý do số 1 khiến cho những người giàu ngày càng giàu hơn và người nghèo ngày càng nghèo đi. Nguyên tắc thứ 3, tự kinh doanh và xây dựng tài sản. Theo như trong cuốn sách, những người giàu thường tập trung xây dựng tài sản của họ, trong khi những người khác chỉ tập trung vào thu nhập mỗi ngày. Các tài sản mà người giàu thường xây dựng là gì? Các tài sản này có thể là bất động sản, cơ sở kinh doanh, danh mục chứng khoán hay một website. Bất cứ thứ gì có thể mang lại dòng tiền cho bạn. Đừng chạy theo đồng tiền, hãy bắt nó làm việc cho bạn. Nguyên tắc thứ 4, tận dụng lợi thế khi trở thành một doanh nghiệp. Việc thành lập doanh nghiệp sẽ đóng một vai trò quan trọng trong việc làm giàu của bạn. Những người giàu lợi dụng lỗ hổng thuế hợp pháp từ các công ty để bảo vệ số tiền của họ. Nếu như bạn đang sở hữu khối tài sản và thu nhập đáng kể, bạn nên tạo ra một công ty của riêng bạn để quản lý tài sản trên. Bạn cũng sẽ cần rèn luyện trí thông minh IQ về tài chính, bao gồm những hiểu biết cơ bản về: thứ nhất, kế toán, để bạn hiểu các con số về doanh thu và lợi nhuận. Thứ hai, đầu tư, để bạn dễ dàng hơn trong việc bắt tiền đẩy ra tiền. Thứ ba, về thị trường, để bạn hiểu về khoa học của cung và cầu. Thứ tư, về luật, để bạn hiểu thêm về các lỗ hổng thuế và cách để bạn bảo vệ đồng tiền của chính mình. Nguyên tắc thứ 5, người giàu thường tìm kiếm những cơ hội tạo ra tiền. Những cơ hội tốt không thể thấy bằng mắt mà bằng trí óc của bạn. Tài sản quý giá nhất chính là bộ não của bạn. Nếu được rèn giũa, nó sẽ là công cụ làm giàu tốt nhất. Có một câu khác trong cuốn sách là: trong cuộc sống, không phải những người thông minh có thể tiến về phía trước, mà là những người rắn giỏi. Những người rắn giỏi là những người thường thành công trong làm giàu, ngay cả khi họ không thông minh bằng những người khác.
Nguyên tắc thứ 6, hãy làm việc để học hỏi nhiều hơn, đừng làm việc vì tiền. Robert Kiyosaki kêu gọi những người trẻ tuổi hãy chọn làm công việc giúp bạn học hỏi được nhiều hơn là chọn công việc có thu nhập cao hơn. Nếu bạn muốn trở nên giàu có, bạn cần biết mỗi thứ một ít. Chính sự quá tập trung vào một công việc là thứ đang ngăn cản bạn trở nên thực sự giàu có. Nguyên tắc thứ 7, vượt qua những rào cản. Sự khác biệt cơ bản giữa những người giàu và những người nghèo chính là ở cách họ vượt qua những rào cản. Như sự sợ hãi, có nhiều người lúc nào cũng lo sợ về việc thua cuộc và điều đó càng dẫn họ nhanh tới thất bại. Sự hoài nghi, nghi ngờ bản thân khiến hầu hết mọi người trong chúng ta không thể phát huy được năng lực thực sự của chính mình. Sự lười biếng là một rào cản của sự giàu có. Nếu bạn hành động không liên tục và đủ mạnh, rất khó để mang lại kết quả tích cực. Những thói quen xấu khác như dành quá nhiều thời gian lướt mạng, xem TV thay vì trau dồi kiến thức. Hay sự kiêu ngạo. Tác giả Robert Kiyosaki nói rằng mỗi lần tôi kiêu ngạo là một lần tôi phải trả giá vì tôi cho rằng những điều tôi không biết là không quan trọng. Đừng để sự kiêu ngạo lấy cắp đi tiền bạc của bạn. Như vậy là bạn đã nắm được 7 nguyên tắc trong cuốn sách Cha giàu cha nghèo. Nhưng chưa hết. Hay hơn nữa là tác giả Robert Kiyosaki còn chỉ ra 10 bước để đánh thức thiên tài về kinh doanh trong bạn. Bước thứ nhất, hãy tìm ra một mục tiêu tham vọng cho bản thân. Đó là một lý do đủ lớn để tạo động lực cho bạn theo đuổi sự tự do về tài chính. Bước 2, hãy viết ra những lựa chọn hàng ngày. Hãy cẩn thận lựa chọn cho mình những hoạt động có thể giúp bạn theo đuổi mục tiêu và những hoạt động không giúp gì cho bạn. Bước 3, chọn bạn mà chơi. Hãy cẩn thận với những người mà bạn quyết định chơi cùng. Nó sẽ quyết định tới tư duy làm giàu và thu nhập của bạn. Có một nguyên tắc khác là thu nhập của bạn sẽ bằng trung bình của 5 người bạn mà bạn dành nhiều thời gian cho họ nhất. Bước 4, làm chủ một công thức kiếm tiền và nhanh chóng chuyển sang công thức khác. Bạn nắm vững những công thức làm giàu càng nhanh thì con đường dẫn tới thành công trong tài chính càng gần. Bước 5, khi bạn kiếm được một khoản tiền, hãy trả cho mình trước, sau đó mới trả cho các khoản chi phí khác. Bước 6, hãy trả công xứng đáng cho nhà tư vấn của bạn. Những lời khuyên đúng đắn trong đầu tư rất khó có thể đo đếm bằng tiền bạc. Bước 7, trở thành một nhà đầu tư miễn phí. Nếu bạn đầu tư vào bất động sản, chứng khoán hay các loại tài sản khác, hãy quan tâm tới việc nhanh chóng lấy lại số tiền gốc ban đầu và giữ lại tài sản bằng số tiền lãi đã được sinh lời. Bạn sẽ gia tăng số tài sản của mình liên tục bằng phương pháp này. Bước 8, chỉ dùng tài sản để mua những món đồ xa xỉ. Luôn luôn mua những món đồ xa xỉ bằng số tiền kiếm được từ các tài sản của bạn và đừng bao giờ vay nợ để mua những thứ này. Bước 9, hãy chọn cho bản thân một người hùng của riêng bạn về kinh doanh. Một hình mẫu người hùng sẽ giúp bạn dễ dàng chạm tới các khả năng tiềm tàng bên trong bạn. Bước 10, hãy học cách cho đi và rồi bạn sẽ nhận lại nhiều hơn thế. Khi bạn thực sự muốn một điều gì đó, hãy cho đi thứ bạn cần và nó sẽ quay lại với bạn nhiều hơn. Vậy là bạn đã nắm được 7 nguyên tắc của người giàu và 10 bước để bắt đầu trở nên giàu có trong cuốn sách Cha giàu cha nghèo. Bạn sẽ bắt đầu ứng dụng nguyên tắc nào trong những nguyên tắc trên? Hình mẫu người hùng trong kinh doanh của bạn là ai? Hãy để lại comment với video này. Và nếu bạn thích video này thì hãy subscribe và chia sẻ video này để nhận lại được nhiều hơn những video khác nhé.